Đúng là ngôi nhà kia rồi. Không biết là em đấy có đến đây không. Đi vào xem nào. Ngôi nhà này lâu lắm rồi không có người đến đây. Chắc là em Công không có quay trở lại đây đâu. Hỏng hết rồi. Chỗ này là nhà bếp. Không có dấu vết gì. Không có gì đâu. Em đấy không về đây đâu. Mình lại tiếp tục đi vào rừng để tìm thôi. Cây ớt hái lên một ít.
Hình như là có tổ ong ở đây. Đúng rồi. Đúng là có tổ ong ở đây. Xem là lấy được không. Khe đá rất là hẹp. Biết lấy được không? Để quay khều xem nào.
mật lắm. Vẫn còn khá là nhiều nhưng mà chắc là không lấy nữa, để lại thôi. Bây giờ sẽ nhét đá vào để lần sau mình sẽ đến mình lấy. Được khá là nhiều nguyên mật, được rất là nhiều mật. Nguyên mật. Ở đây có một cây thảo dược, đào lấy cây này mang về.
Bây giờ cũng muộn rồi, ba con chó chắc là đói lắm rồi, chắc là phải dừng lại đây nấu ăn đã. Nấu ăn rồi xong mới về được. Ui, nặng thế. Mật ong được khá là nhiều. Măng. Bó bún nữa. Rồi mình sẽ hái rau và mang ra suối rửa. Rau này chắc mình sẽ nấu với bún với đấy. Thì nó bóp nhộng ong để ra để nấu canh. Nhiều kiến ấy.
mỗi người một bát. Ừ. Ăn đi. Nóng à. Ăn đi không về, sắp tối rồi. Đấy, sắp tối rồi. Cái to, không xa. Cái to.